Boeing 778. Hôm qua mà để cho em ở lại thì lại lái cái dòng Boeing gọi là U50 ấy nhỉ. Cái máy đấy thì để cho anh. Thôi chịu anh. Thôi, cho em đi, cho em đi. Cứ bình tĩnh, bình tĩnh. Cái đấy nó ngoáy. Vít nó dài quá, lấy vít ngắn rồi. Vít ngắn nó không tới Nhẹ nhẹ thôi, nhẹ. Đúng rồi, nhẹ từ từ. Nhẹ. Vít to đấy.